Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới, chương trình tin tức chuyên biệt về khu công nghiệp và hệ sinh thái sản xuất Việt Nam và được phát sóng vào lúc 20 giờ từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần trên VTV9. Ngay bây giờ, hãy cùng điểm qua những thông tin nổi bật nhất. Xuất khẩu thủy sản cán đích 11,34 tỷ đô nhờ xu hướng chuyển dịch cơ cấu thị trường. PMI S&P Global đạt 53 điểm, niềm tin doanh nghiệp sản xuất Việt Nam cao nhất trong 21 tháng. Doanh nghiệp chốt thưởng Tết sớm, giải pháp giữ chân người lao động. Thưa quý vị, nhận định về triển vọng kinh tế Việt Nam năm 2026, trưởng đại diện Tổ chức xúc tiến thương mại Nhật Bản JETRO tại thành phố Hồ Chí Minh cho rằng mục tiêu tăng trưởng 10% trở lên của chính phủ Việt Nam năm 2026 đầy thách thức, cao hơn mức dự kiến hơn 8% năm 2025. Mục tiêu tham vọng cũng phản ánh quyết tâm của chính phủ Việt Nam trong việc thúc đẩy kinh tế tăng tốc, đổi mới mô hình tăng trưởng dựa trên khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số và chuyển đổi xanh. Để hiện thực hóa mục tiêu tăng trưởng hai con số, Việt Nam cần tạo được vòng tuần hoàn tích cực giữa duy trì đà xuất khẩu mạnh, đa dạng hóa thị trường, triển khai thông suốt thủ tục đầu tư tư nhân, mở rộng đầu tư công, kiểm soát lạm phát hiệu quả. Trong đó, động lực tăng trưởng cần đến từ sức bật của doanh nghiệp tư nhân. Ngoài ra, xu hướng dòng vốn FDI từ Nhật Bản vào các ngành bán lẻ, thương mại, xây dựng và bất động sản được dự báo tiếp tục duy trì trong năm 2026. Đại diện JETRO cũng kỳ vọng Việt Nam tiếp tục cải thiện nhanh hơn các thủ tục hành chính còn phức tạp sau sáp nhập tỉnh thành, sớm đồng bộ hệ thống pháp lý. Khảo sát chỉ số nhà quản trị mua hàng PMI của S&P Global kết thúc năm 2025 do S&P Global vừa công bố ghi nhận 53 điểm, phản ánh đà cải thiện mạnh mẽ của sức khỏe ngành sản xuất và niềm tin kinh doanh của doanh nghiệp lên cao nhất trong 21 tháng. Hãng phân tích dữ liệu Mỹ cho biết các điều kiện kinh doanh đã cải thiện suốt 6 tháng qua. Ngành sản xuất Việt Nam kết thúc một năm đầy biến động bằng tín hiệu tích cực khi sản lượng và số lượng đơn đặt hàng mới tiếp tục tăng mạnh và nhu cầu khách hàng có cải thiện. Năm 2026, S&P Global dự báo là sản lượng công nghiệp Việt Nam tăng 6,7%. Các nhà sản xuất lạc quan trong việc thu hút đơn đặt hàng mới và có thể tăng năng lực sản xuất. Nhưng trở ngại ngắn hạn là khan hiếm nguồn cung, khiến mức tăng chi phí đầu vào của các doanh nghiệp tăng khá cao. Mới đây thì hàng chục doanh nghiệp tham gia Ngày hội Việc làm đầu năm với nhu cầu tuyển dụng lao động lớn tại khu công nghiệp Mỹ Phước, đặc biệt là sau khi công ty trách nhiệm hữu hạn Pancovina ra thông báo là chấm dứt hoạt động từ ngày 1 tháng 2. Phường Thới Hòa đã lên ý tưởng tổ chức giới thiệu việc làm cho người lao động của doanh nghiệp này và đã thu hút 40 doanh nghiệp tham gia tuyển dụng với hàng chục ngàn lao động. Có thể thấy là hiện nhiều doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đang có nhu cầu tuyển dụng lao động với số lượng từ 200 đến gần 1.000 lao động. Chỉ tính riêng các khu công nghiệp ở phường Thới Hòa, phường Bến Cát, xã Bầu Bàng đang có nhu cầu tuyển dụng trên 10.000 công nhân lao động. Các doanh nghiệp tham gia Ngày hội Việc làm cho biết họ tuyển lao động nhằm bù đắp vào nhân sự thiếu hụt. Số khác thì đáp ứng nguồn nhân lực do mở rộng quy mô sản xuất trong năm 2026. Bất chấp cơn gió ngược từ các chính sách thuế quan và rào cản kỹ thuật và biến động của thị trường toàn cầu, xuất khẩu thủy sản Việt Nam năm 2025 vẫn đạt trên 11,34 tỷ đô la Mỹ, tăng 13% so với năm ngoái. Và kết quả này thì phản ánh rõ nét khả năng là thích ứng linh hoạt của doanh nghiệp và xu hướng chuyển dịch cơ cấu thị trường sản phẩm ngày càng rõ rệt của toàn ngành. Năm 2025 được xem là một trong những năm nhiều thách thức nhất đối với ngành thủy sản, từ nguy cơ áp dụng thuế đối ứng, thuế chống bán phá giá, chi phí sản xuất cao đến các rào cản kỹ thuật ngày càng khắt khe. Tuy nhiên, chính trong bối cảnh đó, xuất khẩu thủy sản lại ghi nhận những cú bật vượt dự kiến nhờ 3 yếu tố then chốt. Thứ nhất, sự gia tăng nhu cầu dự trữ lương thực thực phẩm. Thứ hai, sự chủ động và linh hoạt của cộng đồng doanh nghiệp. Thứ ba, phát huy lợi thế từ các hiệp định thương mại tự do giúp xuất khẩu thủy sản bứt phá tại các thị trường mới. Chính sách thuế quan Mỹ được xem là yếu tố tác động mạnh vào hoạt động xuất khẩu ngành dệt may của Việt Nam khi ngành này chính thức bị áp mức thuế 20% từ tháng 8 năm 2025. Khi năm 2025 khép lại, trọng tâm của toàn ngành dần chuyển sang bài toán phục hồi và tìm kiếm động lực tăng trưởng mới. Theo thống kê của Reuters, trong giai đoạn tháng 8, tháng 9 năm 2025, xuất khẩu dệt may giảm 20%. Các thương hiệu Mỹ sản xuất quy mô lớn tại Việt Nam như Nike phải đối mặt với áp lực chi phí ngày càng gia tăng. Tuy nhiên, theo Hiệp hội Dệt may Việt Nam, kim ngạch xuất khẩu dệt may năm 2025 dự kiến đạt 46 tỷ đô, vẫn tăng khoảng 6% so với năm 2024, bất chấp áp lực từ thuế đối ứng của Mỹ và những yêu cầu ngày càng khắt khe từ các thương hiệu toàn cầu.
Kết quả này có được đến từ nỗ lực chủ động đa dạng hóa thị trường cùng với quá trình chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, tự động hóa và tăng cường liên kết chuỗi cung ứng của toàn ngành. Thưa quý vị, đến thời điểm này thì nhiều tỉnh thành trên cả nước đã công bố tình hình thưởng Tết Nguyên đán Bính Ngọ 2026. Trong bối cảnh kinh tế vẫn còn nhiều thách thức, không ít doanh nghiệp đã chủ động chốt thưởng sớm, thậm chí là tăng so với năm trước. Coi đây là giải pháp quan trọng để ổn định và giữ chân người lao động, ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh. Những ngày làm việc cuối năm, tâm trạng người lao động như chỉ gấm không tránh khỏi sự chờ đợi khi doanh nghiệp chuẩn bị công bố phương án thưởng Tết. Với hơn 8 năm gắn bó, khoản thưởng Tết không chỉ mang ý nghĩa vật chất mà còn là sự ghi nhận cho cả một năm làm việc, đồng hành cùng doanh nghiệp. Báo sớm thì giống như là mình sẽ có tâm trạng ổn hơn, vui hơn. Dù sao mình cũng cố gắng một năm làm việc, cũng mong đợi cái ngày được thưởng tháng 13. Năm nay, Tết với những người lao động như tại công ty Anh An đủ đầy hơn, bởi người lao động được thông báo thưởng Tết cao hơn năm trước do tình hình sản xuất, kinh doanh khả quan. Thì sẽ có thưởng tháng 13, rồi sẽ có thưởng những cái giải giống như giải cống hiến, rồi giải nhân viên xuất sắc nhất của năm, rồi các giải thưởng khác. Đó là cái phần thưởng và những thành quả. Thứ hai thì đó cũng giống như một cái phần quà, để cho người lao động có thể đón một cái Tết sum vầy với gia đình. Năm 2025 là một năm tương đối khó khăn và thách thức đối với cộng đồng doanh nghiệp. Tuy nhiên, bức tranh thưởng Tết vẫn được dự báo là sẽ có những điểm sáng tích cực, có thể là ngang với năm trước hoặc là có mức tăng vừa phải so với năm trước. Và những nhóm ngành đặc thù sẽ vẫn là những nhóm có mức thưởng Tết cao và mức thưởng Tết thấp thì vẫn rơi vào nhóm thâm dụng lao động. Theo doanh nghiệp, dù quy định về thưởng Tết chỉ mang tính khuyến khích nhưng đã trở thành thông lệ hàng năm, nhằm tri ân sự cống hiến của người lao động sau một năm làm việc vất vả. Những khoản thưởng Tết, dù lớn hay nhỏ, là minh chứng cho nỗ lực đồng hành, chia sẻ giữa doanh nghiệp và người lao động. Công ty thưởng là từ 3 đến 4 tháng lương. Lý do như vậy là chúng tôi trong thời gian vừa qua là đạt được rất nhiều tiến độ của dự án, và với mức tăng trưởng của năm 2025 so với năm 2024 thì chúng tôi đạt hơn 25%. Không những là phải tăng cái lương hàng tháng lên cho công nhân mà phải là tăng cái tiền thưởng. Thì đó là một cái là doanh nghiệp chúng tôi giữ chân người lao động để tránh chảy máu chất xám. Chúng tôi vẫn duy trì mức thưởng bằng tối thiểu bằng năm ngoái, và có thể chúng tôi sẽ điều chỉnh tăng khoảng 5-6%. Đối với nhóm công nhân thì mức thưởng của tôi là trung bình là 15 triệu và mức cao nhất của chúng tôi là 60 triệu. Mức thưởng có thể khác nhau nhưng là nỗ lực đáng trân trọng của doanh nghiệp trong bối cảnh hiện nay. Còn với người lao động, năm nay là một năm chia sẻ để gắn bó hơn với nhà máy, với doanh nghiệp. Bởi 100 đồng tiền công không bằng 1 đồng tiền thưởng. Sự động viên kịp thời đúng lúc mang lại ý nghĩa cho sự phát triển của ngành sản xuất. Thưa quý vị, sản xuất công nghiệp năm 2025 khép lại với nhiều tín hiệu tích cực khi chỉ số sản xuất công nghiệp IIP của cả nước ước tăng là 9,5%, mức cao nhất kể từ sau đại dịch. Đà tăng trưởng này đang tạo tiền đề quan trọng để ngành công nghiệp bước vào năm 2026 với kỳ vọng khởi sắc. Và tín hiệu tích cực cho thấy trong những ngày đầu năm mới, tại nhiều nhà máy ở thành phố Hồ Chí Minh, hoạt động sản xuất vẫn được duy trì liên tục, đáp ứng tiến độ đơn hàng đã ký kết. Tham gia các dự án đầu tư công trọng điểm quốc gia, trực tiếp đảm nhận thiết kế, chế tạo và thi công các dự án lớn tại hơn 50 quốc gia và vùng lãnh thổ. Những hạng mục kỹ thuật phức tạp do chính đội ngũ kỹ sư Việt Nam làm chủ, từ khâu thiết kế đến sản xuất, cho thấy nội lực công nghiệp Việt Nam đang được nâng lên. Như tại nhà máy này, đơn hàng thì đã kín đến hết năm, với mục tiêu tăng trưởng hơn 30% so với năm trước. Năm 2026 là một năm bản lề cho sự đột phá về tăng trưởng. Chúng tôi đã lên một cái kế hoạch tăng ca trong dịp Tết này để đáp ứng được cái tiến độ của các cái dự án lớn trọng điểm của quốc gia. Những đợt hàng chế tạo máy của doanh nghiệp này thì cũng đã có đến tháng 8, mở ra nhiều triển vọng tích cực. Sản phẩm dịch vụ thì dự định là mở thêm viện đào tạo kỹ sư thiết kế. Rồi thị trường có mở rộng thêm, ngoài thị trường Nhật, Mỹ thì mở rộng thêm thị trường khác như là Ấn Độ, Brazil, Mexico, kể cả châu Âu. Theo Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, với những tín hiệu tích cực ngày đầu năm, niềm tin doanh nghiệp đang được củng cố. Các doanh nghiệp đã chủ động chuẩn bị nguyên vật liệu, lao động, kế hoạch sản xuất để sẵn sàng điều chỉnh khi thị trường thay đổi.
Chúng tôi đẩy mạnh các cái hoạt động kích cầu, tìm cái cơ hội khai thác thị trường nội địa cho những cái doanh nghiệp xuất khẩu mà họ khó khăn. Chúng tôi sẽ cùng với Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục thực hiện cái chương trình kết nối ngân hàng và doanh nghiệp. Dĩ nhiên thị trường sẽ là cái yếu tố quan trọng để giúp cho doanh nghiệp phục hồi. Dù còn đối mặt với không ít thách thức từ biến động kinh tế toàn cầu, không khí sản xuất đầu năm cho thấy ngành công nghiệp đang có nhiều cơ sở để hướng tới mục tiêu tăng trưởng 2 con số vào năm 2026. Và nội dung vừa rồi cũng kết thúc chương trình Kỷ nguyên công nghiệp mới ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.